Xin chào tất cả mọi người, lại là tôi đây, người bạn của mọi người, và hôm nay tôi mời mọi người cùng tôi tham gia một cuộc phiêu lưu không giống bất kỳ cuộc phiêu lưu nào khác. Chúng ta sẽ không bay lên các vì sao hay phóng tên lửa đến các hành tinh xa xôi. Thay vào đó, chúng ta sẽ hướng tới một nơi cung bí ẩn và đáng kinh ngạc không kém ngay trên trái đất này. Chào mừng đến với biển sâu, một vương quốc vẫn là một trong những phần ít được khám phá và bí ẩn nhất trên thế giới của chúng ta. Chắc chắn rồi, tất cả chúng ta đều yêu thích những bãi biển đầy nặng và những rắn san hô rực rỡ đầy sự sống. Nhưng hôm nay, chúng ta sẽ tạm biệt những cảnh quen thuộc đó. Chúng ta sẽ lấn sâu vào một vực thẳm rộng lớn, đầy bóng tối, một thế giới xa lạ và chưa được khám phá đến mức nó có thể dễ dàng bị nhầm lẫn với một hành tinh khác. Ở dưới đây, ánh sáng mặt trời không bao giờ chiều tối, và bóng tối là tuyệt đối, áp lực rất lớn và cái lạnh thấu xương. Tuy nhiên, bất chấp những điều kiện khắc nghiệt này, sự sống vẫn phát triển mạnh mẽ dưới những hình thức bất ngờ nhất. Mọi chuyện thám hiểm vào những độ sâu này đều tiết lộ những sinh vật kỳ lạ và hấp dẫn đến mức chúng dường như bước ra từ truyện khoa học viễn tưởng. Thật đáng kinh ngạc khi nhận ra rằng chúng ta thực sự biết nhiều hơn về bề mặt của sao Hoa so với những phần sâu nhất của đại dương của chính chúng ta. Những bí ẩn ăn giấu dưới những con sóng vẫn đang chờ được khám phá. Biển sâu thực sự là biên giới vĩ đại cuối cùng của trái đất, một nơi mà những điều chưa biết vẫn ngự trị tối cao. Đó là một vương quốc của bóng tối vĩnh cửu. Áp lực nghiền nát có thể làm bếp hầu hết sự sống, và nhiệt độ gần đóng băng, và thế mà nó là nhà của những sinh vật thách thức trí tưởng tượng của chúng ta, những loài động vật phát sáng trong bóng tối, sống sót mà không cần ánh sáng mặt trời, và đã thích nghi theo những cách mà chúng ta chỉ mới bắt đầu hiểu. Tại sao chúng ta khám phá nó? Bởi vì mọi khám phá ở dưới đây đều thách thức sự hiểu biết của chúng ta về sự sống có thể là gì, và làm thế nào nó có thể thích nghi với những môi trường khắc nghiệt nhất có thể tưởng tượng được. Biển sâu dạy chúng ta về sự kiên cường, sự sống sót và sự đa dạng đáng kinh ngạc của sự sống trên hành tinh của chúng ta. Nó cũng nhắc nhở chúng ta về sự liên kết chặt chẽ của mọi sự sống, từ những loài phù du nhỏ bé nhất đến những con cá voi lớn nhất, và chúng ta vẫn còn rất nhiều điều để học hỏi. Vì vậy, hãy lấy bình dưỡng khí tưởng tượng của bạn và sẵn sàng. Chúng ta sắp lẩn vào một thế giới vừa đáng sợ, vừa đẹp đến nghẹt thở, nơi mọi khoảnh khắc là một khám phá mới, mỗi loài mới, mọi sự thích nghi kỳ lạ là một chương khác trong câu chuyện đáng kinh ngạc về sự sống trên trái đất đang chờ được viết. Vì vậy, hãy cùng nhau bắt đầu cuộc lan của chúng ta và khám phá những bí mật ẩn giấu dưới đáy biển, bởi vì những cuộc phiêu lưu vĩ đại nhất là những cuộc phiêu lưu mà chúng ta thực hiện ngay trên hành tinh của chính mình. Khi chúng ta bắt đầu lăn xuống đại dương, thế giới bên trên nhanh chóng biến mất, ánh sáng mặt trời, thứ rất dồi dào ở bề mặt, yếu dần sau mỗi mét chúng ta đi xuống. Chẳng mấy chốc, chúng ta thấy mình chìm trong bóng tối hoàn toàn, vùng nửa đêm, một vương quốc bí ẩn bắt đầu từ độ sâu 1.000 mét dưới bề mặt, nơi không một tia nắng nào có thể chạm tới. Ở đây, màn đêm vĩnh cửu, hãy tưởng tượng bạn sống cả đời mà không bao giờ nhìn thấy mặt trời, bị bao quanh bởi bóng tối vô tận, nơi ánh sáng duy nhất đến từ chính các sinh vật. Nhưng bóng tối chỉ là khởi đầu. Ở dưới đây, áp lực gần như không thể tưởng tượng nổi, lớn hơn 400 lần so với những gì chúng ta trải nghiệm ở mức nước biển. Hãy tưởng tượng sức nặng của một chiếc xe tải đè lên từng inch cơ thể bạn, nhân lên nhiều lần. Đối với hầu hết các sinh vật từ bề mặt, điều này sẽ gây tử vong ngay lập tức. Tuy nhiên, các sinh vật biển sâu đã tiến hóa để phát triển mạnh trong những điều kiện khắc nghiệt này. Cơ thể của chúng là những kỳ quan thích nghi, hoàn toàn phù hợp để tồn tại nơi những loài khác sẽ bị nghiền nát. Nhiều loài có cơ thể dạng gelatin, mềm dẻo, không có bất kỳ khoảng trống chứa khí nào có thể xếp xuống dưới áp lực khổng lồ. Hình dạng của chúng mềm mại, cho phép chúng chịu được sức ép, ngay cả ở cấp độ tế bào. Các protein và màng của chúng cũng được đặc biệt thích nghi để hoạt động ở độ sâu nghiền nát, chống lại các lực có thể phá hủy sự sống bình thường. Trong thế giới này, thị giác gần như vô dụng. Thay vào đó, các loài động vật biển sâu dựa vào các giác quan xúc giác, khứu giác nhạy bén và khả năng phát hiện những rung động yếu ớt nhất trong nước. Biển sâu có vẻ im lặng đối với chúng ta, nhưng nó sống động với những vết hóa chất, những chuyển động tinh tế và những tín hiệu vô hình dẫn đường cho các sinh vật xuyên qua bóng tối. Mọi chuyển động ở đây đều chậm rãi và có chủ ý. Năng lượng là quý giá, và sự sống còn phụ thuộc vào những hành động cẩn thận có tính toán. Trong thế giới xa lạ này, bóng tối và áp lực không chỉ là những trở ngại, chúng là những kiến trúc sư của sự sống, định hình mọi sự thích nghi, mọi hành vi, mọi hình thái. Sự sống còn trở thành một điều nhảy chậm rãi, một vũ điệu duyên dáng được điều chỉnh hoàn hảo theo nhịp điệu của vực thẳm, nơi chỉ những loài phi thường nhất mới có thể tồn tại. Chào mừng đến với trái tim thực sự của vực thẳm, một thế giới của áp lực nghiền nát, màn đêm vô tận và sự sống ở tận cùng của khả năng. Ngoài bóng tối và áp suất, biển sâu còn lanh cóng, chỉ trên 0 độ C một chút thôi. Sự sống ở đây diễn ra rất chậm rãi. Các loài sinh vật biển sâu có quá trình trao đổi chất chậm, lớn lên từ từ và có thể sống hàng thế kỷ. Ví dụ, cá mập Greenland có thể sống hơn 500 năm.
để tồn tại trong cái lạnh khắc nghiệt, màng tế bào của chúng chứa đầy chất béo không bão hòa, giúp chúng lòng và hoạt động tốt, nhưng cũng có những ngoại lệ, những miếng phun thủy nhiệt. Những mạch nước ngầm dưới đáy biển này phun ra nước siêu nóng, giàu khoáng chất, tạo thành những ốc đảo của sự sống. Xung quanh các miếng phun, những hệ sinh thái độc đáo phát triển mạnh mẽ, thích nghi với cả áp lực cực lớn và nhiệt độ cao. Sự sống ở đây là minh chứng cho sự kiên nhẫn, sức bền và khả năng thích nghi. Dù trong bóng tối băng giá hay gần các miếng phun sôi sức, sự sống dưới biển sâu vẫn tìm được cách tồn tại. Vực thẳm là một thế giới khắc nghiệt và sự sống đã làm chủ tất cả. Hãy cùng gặp gỡ một số cư dân phi thường nhất của nó nhé. Gặp cá vây chân, kẻ săn mới biểu tượng nhất của biển sâu. Con cái có một mối nhũ phát sáng trên đầu, được cung cấp năng lượng bởi vi khuẩn phát quang sinh học. Trong bóng tối hoàn toàn, ánh sáng này thu hút con mồi đến thẳng miếng nó với những chiếc răng sắc như kim. Nó chờ đợi, tiết kiệm năng lượng và tấn công chớp nhoáng. Cơ thể nó chủ yếu là miệng và dạ dày, được tạo ra để nuốt con mồi thậm chí lớn hơn chính nó. Cá vây chân đực rất nhỏ, xông chỉ để tìm con cái. Khi tìm thấy, nó sẽ gắn vào cơ thể con cái, trở thành nguồn tinh trùng vĩnh viễn. Đó là một chiến lược kỳ lạ, nhưng hiệu quả trong một thế giới mà việc tìm ban đời gần như là không thể. Cá vây chân biến bóng tối thành lợi thế, sử dụng ánh sáng như cả vũ khí và mồi nhú. Nó là biểu tượng của sự thích nghi ở biển sâu, kỳ lạ, hiệu quả và tiến hóa hoàn hảo để sinh tồn. Ở vực thẳm, sự tiến hóa từ Việt nên quy tắc của riêng nó. Bây giờ, chúng ta hãy cùng tìm hiểu về mực khổng lồ, loài động vật không xương sống lớn nhất trên trái đất. Sống ở vùng biển sâu Nam Cực, nó có thể dài tới 14 mét và nặng tới 750 kg. Đôi mắt to bằng cái đĩa của nó có thể phát hiện những ánh sáng mờ nhạt hoặc bóng tối trong màn đêm. Các xúc tu của nó được trang bị những chiếc móc xoay tròn, rất lý tưởng để tóm con mồi. Kẻ săn mồi chính của nó, cá nhà táng. Những trận chiến kinh thiên động địa của chúng để lại sẹo trên cả hai gã khổng lồ. Rất ít người từng nhìn thấy mực khổng lồ còn sống, hầu hết kiến thức đều đến từ những phần còn lại trong dạ dày cá voi. Mỗi khám phá đều hé lộ thêm về loài sinh vật khổng lồ bí ẩn này. Mực khổng lồ là bằng chứng cho thấy những gã khổng lồ vẫn lang thang dưới đáy biển sâu, vô hình và đầy kinh ngạc. Đó là một huyền thoại sống, khơi nguồn cho những câu chuyện về quái vật biển, và nó hoàn toàn có thật. Ở dưới biển sâu, ánh sáng chính là sự sống và hiện tượng phát quang sinh học có ở khắp mọi nơi. Có tới 90% sinh vật biển sâu có thể tự tạo ra ánh sáng cho riêng mình. Ánh sáng lạnh này được dùng để săn mồi, giống như mọi nhú của cá cần câu, nhưng cũng để tự vệ nữa. Một số loài mục và tôm phun ra những đám mây phát sáng để đánh lạc hướng kẻ săn mới. Những loài khác thì nháy đèn để làm kẻ tấn công bị lóa mắt hoặc kêu gọi giúp đỡ. Phát quang sinh học cũng là một ngôn ngữ bí mật. Các loài dùng những tín hiệu nhấp nháy độc đáo để thu hút bạn tình hoặc cảnh báo đối thủ. Một số loài dùng nó để ngụy trang, điều chỉnh ánh sáng mờ nhạt từ phía trên để biến mất khỏi tầm mắt của kẻ săn mồi bên dưới. Nó vừa là áo choàng tàng hình, vừa là chuông báo động trộm, lại vừa là đèn hiểu, tất cả trong một. Ở biển sâu, ánh sáng là sự sống còn, là giao tiếp và là sự lừa dối. Đó là phép màu làm sống động vực thẳm. Trong nhiều thế kỷ, chúng ta cứ nghĩ mọi sự sống đều cần ánh sáng mặt trời. Nhưng vào năm 1977, các nhà khoa học đã khám phá ra những hệ sinh thái phát triển mạnh mẽ quanh các miếng phun thủy nhiệt mà không cần ánh sáng mặt trời. Ở đây, vi khuẩn sử dụng các hóa chất như hydrosulfur để tạo năng lượng thông qua quá trình hóa tổng hợp. Những vi khuẩn này tạo thành nền tảng của chuỗi thức ăn, nuôi sống giun ống khổng lồ, cửa và nhiều loài khác. Giun ống không có miệng hay ruột, chúng hoàn toàn dựa vào vi khuẩn cộng sinh bên trong cơ thể. Mối quan hệ hợp tác này là sự sống từ hóa chất, không phải từ ánh sáng. Phát hiện về hóa tổng hợp đã thay đổi cách chúng ta hiểu về những khả năng của sự sống. Nó cho thấy sự sống có thể tồn tại ở những đại dương không có ánh sáng trên các thế giới khác, như Europa hay Enceladus. Biển sâu là một mô hình để tìm kiếm sự sống ngoài trái đất. Chính vực thẳm của chúng ta có thể nắm giữ chìa khóa để tìm thấy sự sống ở những nơi khác. Biển sâu không chỉ bí ẩn mà còn rất quan trọng đối với sức khỏe hành tinh chúng ta. Nó hoạt động như một bể chứa carbon khổng lồ, hấp thu CO2 và giúp điều hòa khí hậu. Khi các sinh vật trên mặt nước chết đi, xác của chúng chìm xuống, nuôi sống sự sống dưới biển sâu và giữ carbon lại hàng thiên niên kỷ. Tuyết biến này là nền tảng của mạng lưới thức ăn dưới biển sâu. Biển sâu cũng lưu trữ chất dinh dưỡng mà các dòng hai lưu dâng lên mạng đến bề mặt, cung cấp năng lượng cho nghề cá và sinh vật biển. Đa dạng sinh học của nó là một kho báu. Các sinh vật biển sâu tạo ra các hóa chất độc đáo có tiềm năng cho các loại thuốc mới. Chúng ta mới chỉ khám phá một phần nhỏ những gì biển sâu có thể mang lại. Bảo vệ nó không chỉ là về thiên nhiên mà còn là về tương lai của chính chúng ta. Biển sâu là một thư viện sống và chúng ta mới chỉ bắt đầu đọc những trang sách của nó. Sức khỏe của nó gắn liền với sức khỏe của toàn bộ hành tinh.
Hành trình của chúng ta đã khám phá ra một thế giới với vẻ đẹp, sức sống và sự bí ẩn đáng kinh ngạc. Một vương quốc phát triển mạnh mẽ trong bóng tối, nhưng lại mong manh hơn chúng ta từng tưởng tượng. Biến đổi khí hậu, axit hóa đại dương và các hoạt động đánh bắt cá hủy diệt đang không ngừng gây hại đến các môi trường sống dưới đáy biển sâu này, đe dọa chính nền tảng của sự sống biển. Những khu vườn san hô và bãi biển bớt biển cổ xưa đã phát triển không bị quấy rầy hàng ngàn năm, có thể bị xóa sổ chỉ trong tích tắc bởi hoạt động của con người. Sự phục hồi của chúng, nếu có thể, phải mất hàng thế kỷ, đôi khi chúng có thể không bao giờ trở lại. Ô nhiễm từ nhựa đến hóa chất độc hại, giờ đây đã vươn tới cả những rãnh đại dương sâu nhất hành tinh, làm ô nhiễm những nơi từng được cho là không thể chạm tới. Các hạt vị nhựa đã được phát hiện bên trong các sinh vật sống ở rãnh Mariana, phần sâu nhất của đại dương chúng ta, chứng tỏ rằng tác động của chúng ta thực sự ở khắp mọi nơi, không có góc nào của biển sâu là không bị ảnh hưởng. Biển sâu không phải là một bãi rác không đáy hay một nguồn tài nguyên vô tận, đó là một hệ sinh thái mong manh, quan trọng, hỗ trợ sự sống trên trái đất theo những cách mà chúng ta chỉ mới bắt đầu hiểu. Chúng ta phải hành động ngay bây giờ, bảo vệ môi trường sống dưới biển sâu, điều chỉnh hoạt động đánh bắt và khai thác, và mở rộng các khu bảo tồn biển là những bước cấp bách mà chúng ta có thể thực hiện để bảo vệ thế giới an dấu này. Việc tiếp tục khám phá và nghiên cứu khoa học là rất quan trọng. Chúng ta chỉ có thể bảo vệ những gì chúng ta thực sự hiểu, và mỗi khám phá mới đưa chúng ta đến gần hơn với việc bảo tồn hiệu quả. Biển sâu là một di sản chung, kết nối mọi sự sống trên trái đất và đóng một vai trò quan trọng đối với sức khỏe và tương lai của hành tinh chúng ta. Hãy cùng nhau, các nhà khoa học, nhà hoạch định chính sách và công dân, để bảo tồn những bí mật và kỳ quan của nó, đảm bảo rằng các thế hệ tương lai có thể chiêm ngưỡng vẻ đẹp và hưởng lợi từ những điều bí ẩn của nó. Cảm ơn các bạn đã cùng tôi trong hành trình đáng kinh ngạc này dưới những con sóng. Cùng nhau, chúng ta có thể bảo vệ thế giới ẩn giấu của mình.